Ngày 2 tháng 8 năm 1990, để giảm bớt áp lực kinh tế trong nước, Saddam đã phát động cuộc xâm lược Kuwait. Chỉ chưa đầy 12 giờ, Iraq đã kiểm soát phần lớn lãnh thổ Kuwait. Nhưng chỉ chiếm được Kuwait thôi vẫn chưa thỏa mãn tham vọng của Saddam. Hắn còn muốn tiếp tục tiến quân vào Saudi Arabia. Để bảo vệ Saudi, quân đội Mỹ đã triển khai chiến dịch lá chắn sa mạc Desert Shield, điều động một lực lượng lớn đến Trung Đông. Riêng đợt triển khai đầu tiên đã lên tới 250.000 binh sĩ. Mỹ lần này bày rõ thế trận, chuẩn bị so kè lâu dài với Saddam. Trước khi có hành động tiếp theo, phong tỏa kinh tế là bước đi tất yếu. Liên Hợp Quốc đã cho phép nhiều nước đưa hải quân tiến vào Vịnh Ba Tư, cắt đứt con đường thương mại trên biển của Iraq. Đồng thời, Tổng thống George H.W. Bush yêu cầu Saddam phải lập tức rút quân vô điều kiện khỏi Kuwait. Đối mặt với sức ép quân sự khổng lồ, Saddam thực sự hoảng loạn. Hắn vừa không muốn nhả Kuwait, lại vừa sợ Mỹ tấn công. Trong bối cảnh đó, Saddam bắt đầu thực hiện một loạt biện pháp đối phó liều lĩnh. Chào mừng các bạn đến với Beam M Military, kênh chuyên phân tích các trận chiến nổi tiếng. Hôm nay, chúng ta cùng đến với giai đoạn 2 của chiến tranh vùng vịnh, con đường tự hủy của Saddam. Để ngăn chặn khả năng Mỹ tấn công và cố gắng chia rẽ liên minh quốc tế, ngày 12 tháng 8 năm 1990, Saddam tung ra chiêu đầu tiên, đúng kiểu khuấy đục nước. Hắn đề xuất muốn giải quyết vấn đề Kuwait thì phải đồng thời giải quyết tất cả những vấn đề khác ở Trung Đông. Saddam nói rằng Iraq có thể rút quân khỏi Kuwait, nhưng Israel phải rút khỏi Palestine, Syria cũng phải rút khỏi Lebanon. Hắn còn nhấn mạnh, Trung Đông là thế giới của người Ả Rập. Liên Hợp Quốc có thể lập một lực lượng liên quân Ả Rập để duy trì an ninh, nhưng tuyệt đối không được có người Mỹ tham gia. Ngoài ra, Saddam yêu cầu lập tức chấm dứt phong tỏa kinh tế và khôi phục toàn diện quan hệ ngoại giao với Iraq. Tuy nhiên, trước những đòi hỏi vô lý ấy, cộng đồng quốc tế hoàn toàn phớt lờ. Thấy chiêu đầu tiên rơi vào khoảng không, Saddam lập tức tung ra chiêu thứ hai, lấy con tin làm lá chắn. Ngày 16 tháng 8 năm 1990, Saddam ra lệnh kiểm soát toàn bộ người nước ngoài ở Kuwait. Đến 17 tháng 8, chính phủ Iraq tuyên bố công dân các nước đối địch đều bị cấm rời khỏi Iraq. Quân đội Iraq bao vây các đại sứ quán ở Kuwait, tổng cộng bắt giữ hơn 10.000 người đến từ hàng chục quốc gia. Saddam đưa các con tin đến những mục tiêu quan trọng có khả năng bị tấn công, hy vọng dùng họ làm lá chắn để dọa phương Tây không dám động binh. Ngày 23 tháng 8, Saddam thậm chí còn xuất hiện công khai trên truyền hình. Trong video, hắn hỏi một bé trai người Anh có được uống sữa không, một màn thị uy đầy trắng trợn. Nhưng trước sự tống tiền lộ liễu đó, thế giới không hề có ý định nhượng bộ. Các nghị sĩ Mỹ còn tuyên bố cứng rắn, nếu có một công dân Mỹ nào bị tổn hại, chúng ta sẽ san phẳng Iraq. Rõ ràng, lá chắn con tin của Saddam không đem lại hiệu quả nào, ngược lại chỉ càng khiến các nước thêm quyết tâm tiêu diệt hắn. Trong khi đó, tại Kuwait, binh lính Iraq tiến hành cướp bóc, giết chóc và tàn sát dã man. Toàn bộ của cải của Kuwait bị vơ vét sạch. Một số người dân Kuwait tìm cách phản kháng, nhưng đã nhanh chóng bị tra tấn và khủng bố dập tắt. Quân Iraq công khai xử bắn người Kuwait ngay trên đường phố, biến bạo lực thành nỗi ám ảnh bao trùm khắp nơi. Những hành động tàn bạo đó của Saddam đã vô tình giúp Tổng thống George H.W. Bush dễ dàng nâng tầm cuộc chiến, biến nó thành một cuộc chiến nhân đạo chống lại tội ác. Xử bắn hàng loạt, tra tấn thường xuyên, Hitler lại tái hiện. Nước Mỹ sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Thế giới sẽ không cho phép kẻ mạnh nuốt chửng kẻ yếu. Về mặt ngoại giao, Tổng thống Bush cha đã gặp gỡ Gorbachev. Ông nói rằng nếu Mỹ và Iraq nổ ra chiến tranh, hy vọng Liên Xô sẽ không cản đường. Dù Iraq từng là đồng minh thân cận của Liên Xô, phần lớn trang bị quân sự cũng đều mua từ Liên Xô. Nhưng lần này, Saddam đã đi quá xa, đến mức Liên Xô cũng không thể đứng về phía Iraq. Hơn nữa, vào thời điểm đó, Liên Xô đã hở bờ vực tan rã. Gorbachev lại muốn xây dựng mối quan hệ hữu nghị mới với Mỹ. Vì thế, mọi mũi nhọn đều thống nhất chĩa vào Saddam. Nếu vào thời điểm lịch sử đó, chúng ta không thể xử lý được tình hình, thì mọi nỗ lực mà chúng ta đã gây dựng trước đó đều sẽ trở thành vô nghĩa. Với sự ủng hộ từ Liên Xô, Mỹ càng thuận lợi hơn trong việc xây dựng liên minh quốc tế. Thêm vào đó,
sự hỗ trợ mạnh mẽ của Ả Rập Xê Út dành cho Mỹ đã trực tiếp tác động đến thái độ của các quốc gia Ả Rập khác. Ai Cập, Syria, Qatar và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất lần lượt tuyên bố tham gia lực lượng đa quốc gia. Phần lớn các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc cũng lựa chọn đứng về phía Mỹ. Điều này khiến cho việc đánh đuổi Saddam Hussein ra khỏi Kuwait không còn là nhiệm vụ riêng của Mỹ nữa, mà đã trở thành mục tiêu chung của cả cộng đồng quốc tế. Trong nội bộ chính phủ Mỹ, đối với hành động xâm lược của Iraq, các quan chức chia thành hai phe trừng phạt và phe quân sự. Trong đó, Powell là đại diện tiêu biểu cho phe trừng phạt. Ông ta cho rằng việc trừng phạt mỗi chỉ diễn ra 1 tháng nên kéo dài thời gian trừng phạt. Nếu chỉ bằng các biện pháp trừng phạt kinh tế đã có thể đạt được mục đích thì đâu cần phải hy sinh binh lính. Hiện nay, mọi tàu bè ra vào Iraq đều bị chặn. Mỗi ngày, Iraq mất khoảng 30 triệu USD. Tạm thời bình tĩnh quan sát có lẽ là lựa chọn tốt nhất. Trước đề xuất của Bauer, Tổng thống Bush cha trong lòng dường như đã có câu trả lời. Tôi đã trình bày cho ông ấy nghe một kế hoạch trừng phạt có thể sẽ như thế nào và cách nó vận hành ra sao. Ông ấy lắng nghe rất chăm chú, với dáng ngồi hơi thóng xuống ghế, cằm hơi tỉ xuống. Và rồi phản ứng của ông ấy là Colin, tất cả những điều đó rất thú vị. Xem xét mọi lựa chọn là tốt, nhưng tôi nghĩ chúng ta sẽ không có đủ thời gian để chờ các biện pháp trừng phạt phát huy tác dụng. Tổng thống cho rằng phải nhanh chóng cân nhắc việc sử dụng vũ lực. Đầu tháng 10, ông Bush yêu cầu quân đội lập tức soạn thảo kế hoạch đuổi Saddam ra khỏi Kuwait. Lúc này ở Trung Đông đã có khoảng 250.000 quân Mỹ, nhưng tư lệnh tối cao Rudolf Schwarzkopf cho rằng lực lượng đó vẫn còn quá ít để tiến hành hành động tấn công. Quân đội Iraq ít nhất đồng gấp đôi so với quân Mỹ. Colin gọi cho tôi và nói, tôi muốn anh gửi về một phương án tiến công, và tôi phản đối mạnh mẽ. Tôi nói, nghe này, tôi đã nói với mọi người từ trước rằng chúng ta không có đủ lực lượng trên mặt đất để tiến hành một phương án tấn công. Schwarzkopf chỉ ra rằng cách tấn công Iraq tốt nhất là chia làm 2 mũi, một mũi bao vây đánh vòng phía sau, một mũi tấn công trực diện. Nhưng hiện tại lực lượng Mỹ chỉ đủ cho mũi tấn công chính diện. Quân đội ước tính sơ bộ, nếu mở chiến dịch đổ bộ thì tổn thất sẽ vượt hàng vạn người. Ám ảnh về bóng ma chiến tranh Việt Nam dường như ám ảnh trong lòng binh lính Mỹ. Họ không muốn dễ dàng sa vào một cuộc chiến mà chưa có đủ niềm tin để thắng. Đây là một nỗ lực, dù có chủ ý hay vô thức, nhằm nói rằng đây sẽ là một cuộc cam go sát nút, thương vong sẽ rất cao, và có lẽ chúng ta không nên làm điều này. Tôi nghĩ rằng trong quân đội Mỹ, hầu như chẳng ai hào hứng thực sự dùng quân sự để đuổi Saddam ra khỏi Kuwait. Đối diện với kế hoạch do quân đội đưa ra, toàn bộ Nhà Trắng tỏ ra rất không hài lòng. Bộ Quốc phòng thậm chí chuẩn bị tự soạn thảo phương án riêng. Trong bối cảnh đó, Bauer vội vàng tới Saudi để trao đổi với quân đội. Tại Riyadh, Schwarzkopf nói với Bauer rằng nếu Tổng thống ra lệnh mở chiến tranh, thì tôi cần thêm các lực lượng bổ sung. Khi Kuhlman đến báo cáo, tôi đã nêu hết mọi lo ngại của mình và kết luận là Kuhlman nói, được rồi, nếu ông được yêu cầu tấn công thì ông sẽ có đủ lực lượng cần thiết. Câu đó làm tôi rất yên tâm. Sau khi cuộc trao đổi kết thúc, Bauer quay trở lại Nhà Trắng để báo cáo với Tổng thống. Thưa Tổng thống, nếu ngài ra lệnh cho chúng tôi tấn công nhằm đuổi quân Iraq ra khỏi Kuwait, đây là cách chúng tôi sẽ tiến hành. Họ đề nghị điều động sư đoàn thứ 7, tức 2 sư đoàn nặng nhất của quân đội Mỹ, từ châu Âu về. Điều này sẽ hoàn toàn làm suy yếu NATO. Họ yêu cầu 6 cụm tác chiến tàu sân bay, rồi còn khoản viên kiệu độc chính trị, kích hoạt vệ binh quốc gia và lực lượng dự bị quân đội. Quy mô lực lượng được thể hiện trong 3 yêu cầu này thật sự khổng lồ, áp đảo mọi thứ, chưa kể đến chi phí. Tổng thống đẩy lùi ghế, nói, được rồi, các ông có rồi, nếu cần thêm thì gặp tôi. Bush dám điều động các đơn vị tinh nhuệ đóng ở Đức vì lúc này Liên Xô cũng đã kiệt quệ. Chiến tranh lạnh chấm dứt, đối đầu ở Trung Âu không còn nữa. Không chỉ người Mỹ, người Anh cũng đã điều động các lực lượng tinh nhuệ đóng ở Đức.
như lữ đoàn, sư đoàn số 7 sang Saudi để hỗ trợ lực lượng liên quân. Ngày 8 tháng 11, Bush tuyên bố trong vòng 2 tháng sẽ tăng thêm 250.000 binh sĩ tới vùng vịnh. Bush đã quyết định dùng vũ lực chống Saddam. Việc của ông bây giờ là phải dẫn dắt dư luận Mỹ để giành được sự ủng hộ cho chiến tranh. Sau vết thương chiến tranh Việt Nam, sự ác cảm với chiến tranh trong dân Mỹ đã lên đến đỉnh điểm. Các cuộc thăm dò cho thấy tỷ lệ ủng hộ Bush bắt đầu giảm. Các chính trị gia Đảng Dân Chủ giận dữ đã chiếm thế chủ đạo trong Quốc hội và tổ chức các phiên điều trần phản đối mạnh mẽ kế hoạch chiến tranh của chính phủ. Những lời chỉ trích sắc bén nhất còn tới từ các cựu quan chức quốc phòng, điển hình là Robert McNamara, từng là Bộ trưởng Quốc phòng thời chiến tranh Việt Nam. Điểm mấu chốt là sẽ rất đẫm máu, sẽ có hàng nghìn thương vong. Ai dám nghi ngờ rằng một cuộc phong tỏa kéo dài sẽ rẻ hơn một tuần chiến tranh. Sức cản từ bên trong chính phủ khiến việc phát động chiến tranh trở nên khó khăn. Tất nhiên, có người phản đối thì cũng có người ủng hộ. Người Kuwait tại Mỹ đã đầu tư hàng chục triệu đô la để tiến hành chiến dịch vạch trần tội ác của Iraq. Đối với người Kuwait, họ chỉ muốn chiến tranh chóng kết thúc để sớm trở về quê hương. Về những hành vi tàn ác của Iraq, Ủy ban Nhân quyền của Quốc hội đã tổ chức một phiên điều trần đặc biệt, quyết tâm làm sáng tỏ mọi chuyện. Nhân chứng xuất hiện trước phiên điều trần do Đại sứ Kuwait tại Mỹ giới thiệu, một cô bé 15 tuổi giấu tên và lời khai xúc động của em đã khiến tất cả những người có mặt bàng hoàng. Trong thời gian tôi có mặt ở đó, tôi đã thấy binh lính Iraq tiến vào bệnh viện. Họ lôi những em bé ra khỏi lồng ấp, mang đi cả lồng ấp và bỏ mặc những đứa trẻ nằm chết lạnh lẽo trên sàn nhà. Chúng tôi chưa bao giờ, trong suốt thời gian qua và trong bất kỳ hoàn cảnh nào, nghe được một ghi chép nào về sự vô nhân đạo, tàn bạo và độc ác như những gì mà các nhân chứng đã trình bày với chúng ta hôm nay. As the ones that the witnesses have given us today. Lời khai chấn động ấy đã tạo ra sức ảnh hưởng cực lớn, thổi bùng làn sóng căm phẫn Saddam trong dư luận Mỹ. Nhưng điều thú vị là, một năm sau khi chiến tranh vùng vịnh kết thúc, người ta phát hiện ra cô bé làm chứng kia chính là con gái của đại sứ Kuwait. Trong suốt thời gian Iraq tiến hành xâm lược, cô thậm chí còn không hề có mặt tại Kuwait. Các thành viên của Ủy ban Nhân quyền và những người chủ tọa có biết cô bé là ai không? Có, tất nhiên họ biết danh tính của em, họ có đầy đủ thông tin và họ biết chính xác những gì cô bé nói với họ là sự thật. Có bao nhiêu người biết rằng em là con gái của đại sứ? Tôi thì không biết. Tôi không biết ai biết. Tôi không biết cô bé là con gái đại sứ. Thực tế, mặc dù quân đội Iraq trong cuộc xâm lược đã gây ra vô số tội ác, nhưng tại Mỹ, những vụ việc được tuyên truyền rầm rộ nhất lại phần lớn do chính phủ Kuwait thuê các công ty PR dựng nên. Mục đích là để thuyết phục người dân Mỹ ủng hộ can thiệp quân sự. Bản tin về vụ việc này khi đó đã gây chấn động lớn, đến mức ngay cả Tổng thống Bush cha cũng dùng nó để kích động cảm xúc công chúng. 22 trẻ sơ sinh sinh non, tất cả đều đã chết. Sau đó, họ còn nổ súng giết hại các nhân viên bệnh viện. Để khiến người dân ủng hộ chiến tranh, chính phủ đã phải vắt óc suy tính đủ đường. Sau khi chơi lá bài nhân đạo, Bush lại tiếp tục tung ra lá bài dầu mỏ. Nếu quyền kiểm soát những mỏ dầu lớn nhất thế giới rơi vào tay chỉ một người, Saddam Hussein. Tuy nhiên, lá bài dầu mỏ lại không tạo được tiếng vang gì. Người dân thẳng thắn cho rằng, chúng tôi sẽ không đi đánh nhau chỉ để mấy công ty dầu mỏ hưởng lợi. Ngay sau đó, Ngoại trưởng James Baker lập tức tung ra lá bài việc làm, gắn cuộc chiến với vấn đề cơ hội việc làm cho người Mỹ. Nếu muốn tóm gọn lại chỉ bằng một từ, thì đó chính là việc làm. Cuối cùng, Bush tung chiêu lớn, công bố rằng Saddam đang chế tạo vũ khí hủy diệt hàng loạt và gắn chặt hình ảnh Saddam với Hitler. Một mực khiến tôi vô cùng lo ngại là nỗ lực của Saddam trong việc sở hữu vũ khí hạt nhân. Và đó chính là vấn đề chúng ta đang đối diện. Chúng ta đang đấu với một phiên bản Hitler tái xuất, một chế độ độc tài với sự tàn bạo trần trụi và chưa từng thấy trong thời hiện đại. Điều đó không thể để xảy ra. Cùng lúc, ông ấy còn trực tiếp đến Saudi, thân mật giao lưu với binh sĩ Mỹ đang đóng ở tiền tuyến, rồi quay trở về tuyên truyền rầm rộ.
Tóm lại, sau cuộc chiến Việt Nam, muốn thuyết phục người dân Mỹ cho phép quân đội vượt nửa vòng trái đất để tham chiến một cuộc chiến quy mô lớn là điều vô cùng khó khăn. Nhưng giờ đây nước Mỹ cũng không thể kéo dài mãi được tình trạng này. Hơn 400.000 binh sĩ Mỹ đóng ở Saudi. Nhiệt độ vùng Trung Đông có khi tới trên 40 độ C, khiến các chàng trai mệt mỏi cả thể xác lẫn tinh thần. Không thể bắt họ mãi ở đó canh chừng Saddam, càng không thể để họ thu dọn hành lý về nhà. Cách tốt nhất là một lần dứt điểm, tống cổ Saddam ra khỏi Kuwait. So với trong nước, việc ông Bush vận động ủng hộ cho chiến tranh trên trường quốc tế dễ dàng hơn nhiều. Dưới sự vận động của Mỹ, có 41 quốc gia tham gia liên minh chống Iraq, cung cấp hỗ trợ quân sự hoặc tài chính cho lực lượng liên quân. Liên Hợp Quốc cũng đã thông qua Nghị quyết 678 vào ngày 29 tháng 10 năm 1990. Nghị quyết quy định, nếu Iraq không rút quân trước ngày 15 tháng 1 năm 1991, Liên Hợp Quốc có quyền sử dụng lực lượng quân sự. Bản dự thảo nghị quyết đã được thông qua trở thành Nghị quyết 678/1990. Chúng ta đã áp dụng những biện pháp chính trị, kinh tế và quân sự nhằm cô lập Iraq và kiềm chế hành động xâm lược của họ. Đây là lần đầu tiên sau Thế chiến II, Mỹ dưới sự ủng hộ mạnh mẽ của cộng đồng quốc tế chuẩn bị phát động chiến tranh với một quốc gia gần như không có đồng minh nào. Việc Mỹ có thực sự gánh vác danh hiệu cảnh sát thế giới hay không, còn phải xem trận chiến này sẽ được tiến hành ra sao. Điều thú vị là, việc Liên Hợp Quốc thông qua nghị quyết lại càng làm gia tăng nỗi lo lắng của người dân Mỹ đối với cuộc chiến. Ở Mỹ, ý tưởng phát động chiến tranh ở vùng vịnh nhận rất ít ủng hộ từ công chúng. Thực tế là đa số áp đảo phản đối. Nếu chúng ta định tiến hành chiến tranh, phải làm điều đó với sự ủng hộ của người dân Mỹ, nếu có thể còn phải có sự ủng hộ của Quốc hội. Nhưng nếu chúng ta chuẩn bị gửi người Mỹ ra trận và để họ hy sinh ở vùng vịnh, thì chúng ta phải chắc chắn rằng sẽ đứng vững trước xét xử của lịch sử, rằng chúng ta không hành động một cách hấp tấp. Trước tình thế đó, chính phủ phải hòa theo tâm lý công chúng. Ông Bush cần chứng minh với người dân rằng chính quyền Mỹ đã cố gắng hết sức để tránh chiến tranh. Nếu mọi chuyện buộc phải dẫn tới xung đột, thì hoàn toàn là vì Saddam cố chấp. Vì vậy, cuối cùng, Bush đã sử dụng đến phương thức ngoại giao. Để nỗ lực hơn nữa vì hòa bình, tôi sẽ gửi lời mời Ngoại trưởng Tariq Aziz tới Washington. Ngoài ra, tôi đề nghị Ngoại trưởng Jim Baker tới Baghdad để gặp Saddam Hussein. Sau nhiều tuần xoay chuyển, vào số ngày trước thời hạn mà Liên Hợp Quốc quy định, Ngoại trưởng Baker cuối cùng cũng đã gặp Tariq Aziz tại Geneva. Chính phủ Mỹ buộc phải dựa vào cuộc đàm phán lần này để thuyết phục Quốc hội và người dân. Khi tôi đi gặp James Baker, tôi hoàn toàn không hề nghĩ rằng cuộc gặp đó sẽ thành công. Tôi biết rõ đó chỉ là một chiêu thức quan hệ công chúng. Ông ấy muốn nói với Quốc hội rằng, đến phút cuối, tôi vẫn Trong nội bộ nước Mỹ, phe chủ chiến lo ngại rằng người Iraq có thể sẽ nhượng bộ, đưa ra một thỏa thuận khiến liên quân tan rã. Thế nhưng, tại Geneva, cuộc đàm phán cuối cùng vẫn không đạt được đồng thuận. Phía Iraq không hề đưa ra bất kỳ nhượng bộ nào. Kết quả là, đàm phán đã biến thành chiến tranh. Thưa quý ông, quý bà, suốt hơn 6 tiếng đồng hồ, tôi không nghe thấy bất kỳ dấu hiệu nào cho thấy phía Iraq có sự linh hoạt. Thực tế, sau khi Mỹ phát động chiến dịch lá chắn sa mạc để bảo vệ Ả Rập Saudi, Saddam đã rơi vào một tình thế khó xử. Ông ta hiểu rằng sớm muộn gì cũng phải rút khỏi Kuwait. Trong giai đoạn đầu của chiến tranh vùng vịnh, Saddam có khá nhiều cơ hội để thay đổi cục diện, ít nhất là tránh được chiến tranh. Nhưng với tâm thế của một lãnh đạo mới của thế giới Ả Rập, trước sức ép từ quân đội Mỹ, ông ta thà chấp nhận một thất bại anh hùng, còn hơn là một cuộc rút lui trong nhục nhã. Chính vì thế, Saddam chưa bao giờ lựa chọn thỏa hiệp. Mỗi một quyết định của ông ta chỉ khiến cho chiến tranh càng thêm không thể tránh khỏi, đồng thời khiến liên minh chống Iraq ngày càng đoàn kết hơn.
Sau khi hoàn tất những nỗ lực ngoại giao cuối cùng, Quốc hội Mỹ bắt đầu tranh luận xem có nên ủng hộ Tổng thống phát động chiến tranh hay không. Ở Thượng viện, phiếu ủng hộ và phản đối suýt soát nhau. Còn tại Hạ viện, phe Dân Chủ vẫn mạnh mẽ phản đối chiến tranh. Nhưng đây là sự thật. Tôi không thể chấp nhận việc bất kỳ đứa con nào của chúng ta phải hy sinh ở vùng vịnh vào lúc này. Điều đó nói cho tôi biết, trong tâm can mình, tôi không tin rằng bây giờ là lúc để bước vào chiến tranh. Cuối cùng, với tỷ lệ phiếu xít sao, Thượng viện cũng đã thông qua nghị quyết cho phép tiến hành chiến tranh. Trong cuộc bỏ phiếu này, 52 phiếu thuận và 47 phiếu chống. Đến đây, chiến tranh vùng vịnh chính thức bước vào giai đoạn quyết định. Vào những giờ cuối cùng trước thời hạn mà Liên Hợp Quốc đưa ra, Saddam xuất hiện công khai trên truyền hình. Trong bài phát biểu, Saddam tuyên bố rằng người Mỹ quá phụ thuộc vào công nghệ, họ chưa bao giờ dám một trọi một. Vì vậy, chiến thắng cuối cùng sẽ thuộc về nhân dân Iraq anh dũng. 0 giờ 10 phút, Tổng thống Bush ký lệnh, Liên quân chính thức phát động chiến tranh. Ở Trung Đông, 1.700 máy bay của Liên quân đã sẵn sàng xuất kích. Mục tiêu đầu tiên của họ không phải là những đội quân xe tăng của Iraq, mà chính là các mục tiêu quân sự trọng yếu nằm rải rác ở Baghdad và khắp Iraq. Hãy tưởng tượng Iraq như một cơ thể người. Chuyện gì sẽ xảy ra nếu bạn tước đi khả năng suy nghĩ của một ai đó, tước đi khả năng họ giao tiếp với phần còn lại của cơ thể? Chuyện gì sẽ xảy ra nếu bạn cắt đứt tủy sống của họ? Họ sẽ chẳng thể hoạt động được, đúng không? Đây là lần đầu tiên trong lịch sử chiến tranh mà người ta cố gắng giành chiến thắng chỉ dựa vào sức mạnh trên không. Liên đoàn Apache của Sư đoàn Dù 101 đã huấn luyện nhiều tháng liền và sẽ là lực lượng khai hỏa phát súng đầu tiên của chiến tranh. Ok, đó là toàn bộ nội dung của tập này. Nếu bạn thấy ổn, đừng quên like, share và follow nhé. Khi lượt thích vượt 30.000 lượt, chúng ta sẽ ngay lập tức cập nhật tập 3, Chiến dịch Báo Sa Mạc. Hãy đăng ký hội viên hoặc ủng hộ để chúng tôi có thể ra video sớm hơn. Cảm ơn và chúc các bạn một ngày tốt lành.